Chỉ trong một thập kỷ, Trung Quốc đã làm điều khiến cả Lầu Năm Góc phải thức trắng đêm. Họ bơm ra biển hơn 1.000 tàu chiến, nghĩa là cứ mỗi 36 giờ lại xuất hiện thêm một chiến hạm mới. Trong khi đó, Mỹ, siêu cường biển suốt 80 năm, chỉ duy trì được khoảng 470 tàu, ít hơn Trung Quốc gần 600 chiến hạm. Sự chênh lệch số lượng lớn đến mức nhiều chuyên gia gọi đây là khoảng cách đáng xấu hổ của Hải quân Mỹ. Nhưng cú twist còn chóng hơn, Mỹ lại sở hữu 11 tàu sân bay hạt nhân, gấp 3 lần sức mạnh tàu sân bay của Trung Quốc, và tổng lượng choán nước của USN vượt plan tới 1,3 triệu tấn. Vậy điều gì đáng sợ hơn? Một kẻ đông như châu chấu hay một kẻ nặng như khủng long thép? Câu trả lời sẽ khiến bạn bất ngờ. Hãy nhấn đăng ký kênh Hồ Sơ Quân Giới để không bỏ lỡ những phân tích quân sự chân thật nhất. Khi nhìn vào bảng thống kê sức mạnh Hải quân năm 2025, điều đầu tiên khiến người xem phải sững sờ chính là sự chênh lệch khổng lồ trong tổng số tàu chiến mà hai siêu cường đang sở hữu. Hải quân Trung Quốc nắm trong tay khoảng 1.025 tàu chiến, trong khi Hải quân Hoa Kỳ chỉ duy trì khoảng 471 tàu. Sự chênh lệch gần 554 tàu này tạo ra một bức tranh không chỉ gây sốc với giới quan sát, mà còn đẩy cuộc đua hải quân toàn cầu vào giai đoạn căng thẳng nhất trong nhiều thập kỷ. Điều làm Trung Quốc đáng gờm hơn nữa là tốc độ đóng tàu. Trong vòng 10 năm, họ đều đặn đưa vào biên chế trung bình từ 30 đến 40 tàu chiến mới mỗi năm. Và từng có thời điểm chỉ trong 12 tháng, các nhà máy của họ hạ thủy liên tiếp 3 hoặc 4 khu trục hạm Type 052D. Ngược lại, Hoa Kỳ mất 4 đến 6 năm để đóng một khu trục hạm lớp Arleigh Burke Flight 3, cho thấy sự chậm chạp mang tính hệ thống trong quá trình sản xuất tàu chiến. Khi đi sâu vào từng nhóm tàu, mức độ khác biệt còn hiện lên rõ hơn. Ở nhóm tàu sân bay, Trung Quốc hiện có 3 tàu, Liêu Ninh, Sơn Đông và Phúc Kiến. Trong đó, Phúc Kiến là chiếc hiện đại nhất với hệ thống phóng điện tử. Tuy nhiên, Hoa Kỳ vượt xa hoàn toàn khi sở hữu 11 tàu sân bay hạt nhân, mỗi chiếc có lượng choán nước hơn 100.000 tấn. Chỉ riêng 2 tàu sân bay lớp Nimitz đã có tổng lượng choán nước tương đương toàn bộ 3 tàu sân bay của Trung Quốc cộng lại. Điều này phản ánh sự khác biệt căn bản. Trung Quốc xây dựng tàu sân bay để phục vụ mục tiêu khu vực, còn Hoa Kỳ thiết kế tàu sân bay như trung tâm của các cụm tác chiến tầm xa, có khả năng áp đặt sức mạnh toàn cầu. Ở nhóm tàu khu trục, Trung Quốc đang vận hành hơn 50 tàu khu trục các loại. Trong số đó, lực lượng chủ lực gồm 26 tàu Type 052D và 8 tàu Type 055, những chiến hạm được đánh giá là một trong các lớp tàu hiện đại nhất châu Á. Type 055 có lượng choán nước hơn 12.000 tấn và được trang bị hệ thống radar mảng pha cực mạnh cùng 112 ống phóng thẳng đứng. Tuy nhiên, Hoa Kỳ vẫn nhỉnh hơn về tổng số lượng khi duy trì gần 80 tàu khu trục Arleigh Burke. Mỗi tàu Arleigh Burke sở hữu từ 96 đến 104 ống phóng thẳng đứng, cộng với hệ thống chiến đấu Aegis đã được kiểm nghiệm qua nhiều thập kỷ. Sự khác biệt nằm ở chỗ, Trung Quốc có một số tàu mạnh hơn về lý thuyết, nhưng Hoa Kỳ có số lượng lớn hơn và kinh nghiệm vận hành vượt trội. Nếu chuyển sang nhóm tàu frigate, Trung Quốc vượt Hoa Kỳ một cách áp đảo. Plan sở hữu 46 frigate Type 054A, trong khi Hoa Kỳ gần như không vận hành loại tàu frigate nào sau khi loại bỏ lớp Oliver Hazardbury. Sự áp đảo này phản ánh rõ chiến lược của Trung Quốc. Họ cần lực lượng tàu frigate đông đảo để duy trì tuần tra, kiểm soát, áp đặt hiện diện ở Biển Đông, Hoa Đông và khắp các vùng biển gần. Những con tàu cỡ trung này đóng vai trò quan trọng trong việc tạo ra một lớp phòng thủ dày, hỗ trợ chiến lược chống tiếp cận và chống xâm nhập. Ở nhóm tàu corvette, Trung Quốc tiếp tục vượt trội với hơn 50 tàu corvette Type 056A. Kết hợp với hàng trăm tàu tuần duyên thuộc hải cảnh, Trung Quốc tạo ra mật độ hiện diện dày đặc trên Biển Đông mà không một quốc gia nào trong khu vực có thể sánh được. Những chiến hạm cỡ nhỏ này không đủ mạnh để tham gia các cuộc chiến lớn, nhưng lại cực kỳ hiệu quả trong chiến thuật gây sức ép, hộ tống, áp sát và thiết lập thực tế kiểm soát trên biển. Tuy nhiên, khi xét đến chỉ số quan trọng hơn là tổng lượng choán nước, Hoa Kỳ lập tức vượt lên. Theo thống kê năm 2025, tổng lượng choán nước của toàn bộ hạm đội Hoa Kỳ đạt khoảng 4.168.037 tấn, trong khi Trung Quốc chỉ đạt khoảng 2.857.143 tấn. Điều này cho thấy dù Trung Quốc sở hữu nhiều tàu hơn, nhưng phần lớn trong số đó là tàu cỡ nhỏ, dẫn đến tổng quy mô hạm đội vẫn không thể so sánh với Hoa Kỳ. Các chiến hạm cỡ lớn của Hoa Kỳ như tàu sân bay, tàu tuần dương lớp Ticonderoga, tàu đổ bộ tấn công lớp America và lớp Wasp cùng khu trục hạm Arleigh Burke đóng góp phần lớn vào tổng lượng choán nước vượt trội này. Trong lĩnh vực tàu ngầm, cuộc so sánh trở nên thú vị hơn. Trung Quốc có khoảng 73 tàu ngầm, còn Hoa Kỳ duy trì khoảng 69 tàu ngầm. Tuy số lượng chỉ chênh lệch nhỏ, nhưng chất lượng lại tạo sự khác biệt lớn. Hoa Kỳ có khoảng 33 đến 35 tàu ngầm hạt nhân tấn công thuộc lớp Virginia và Los Angeles, nổi tiếng về độ ổn thấp, khả năng hoạt động lâu dài và tầm hoạt động xa. Trung Quốc chỉ sở hữu khoảng 12 đến 14 tàu ngầm hạt nhân tấn công Type 093 và Type 095. Điều này đồng nghĩa ưu thế chiến đấu dưới lòng biển vẫn nghiêng mạnh về phía Hoa Kỳ. Một yếu tố không thể bỏ qua là năng lực công nghiệp đóng tàu. Trung Quốc hiện là quốc gia có sản lượng đóng tàu lớn nhất thế giới, chiếm hơn 40% tổng sản lượng toàn cầu. Nhà máy Giang Nam có hơn 1.200 mét cầu tàu phục vụ đóng chiến hạm, cùng các nhà máy tại Đại Liên và Huludao tạo nên một mạng lưới công nghiệp hải quân khổng lồ. Trong khi đó,
Hoa Kỳ chỉ có 2 cơ sở lớn đủ khả năng đóng tàu chiến cỡ lớn. Điều này khiến tốc độ đóng tàu của Hoa Kỳ chậm hơn nhiều và tạo ra áp lực lớn khi đối mặt với tốc độ mở rộng của Trung Quốc. Khi ghép lại toàn bộ số liệu, sự thật hiện ra rất rõ, Trung Quốc vượt Hoa Kỳ về số lượng, nhưng Hoa Kỳ vượt Trung Quốc về trọng tải, sức mạnh tàu chủ lực và khả năng triển khai toàn cầu. Trung Quốc xây dựng hạm đội đông để áp đảo vùng biển gần, Hoa Kỳ xây dựng hạm đội lớn và mạnh để kiểm soát đại dương toàn thế giới. Đây không chỉ là cuộc đua số lượng, mà còn là cuộc đối đầu chiến lược giữa hai mô hình sức mạnh hải quân khác nhau. Khi nhìn vào sức mạnh hải quân, số lượng tàu chỉ là lớp bề mặt. Điều quyết định khả năng chiến đấu thực sự nằm ở công nghệ, trình độ chỉ huy, năng lực vũ khí, kinh nghiệm triển khai và khả năng duy trì tác chiến trên các đại dương. Đây là lĩnh vực mà Hoa Kỳ duy trì ưu thế tuyệt đối trong nhiều thập kỷ, nhưng Trung Quốc trong những năm gần đây lại đang bứt tốc với tốc độ khiến cả thế giới phải theo dõi từng tháng từng ngày. Sự đối đầu giữa hai mô hình công nghệ hải quân khác nhau đang khiến cuộc chạy đua trở nên gay gắt hơn bao giờ hết. Tâm điểm của sức mạnh hải quân hiện đại nằm ở tàu sân bay. Hoa Kỳ hiện sở hữu 11 tàu sân bay hạt nhân, tất cả đều thuộc lớp Nimitz và Ford. Có lượng choán nước trên 100.000 tấn và có khả năng hoạt động liên tục nhiều tháng mà không cần tiếp nhiên liệu. Mỗi cụm tác chiến tàu sân bay đi kèm theo hàng chục máy bay chiến đấu Fa-18 hoặc F-35C, máy bay cảnh báo sớm E-2D, máy bay tác chiến điện tử, trực thăng chống ngầm và cả hệ thống phòng thủ đa tầng. Không chỉ là một chiến hạm, tàu sân bay của Hoa Kỳ là một căn cứ không quân nổi, có thể thay đổi hoàn toàn cục diện của một chiến trường trong vài giờ. Trung Quốc chỉ có 3 tàu sân bay, trong đó Liêu Ninh và Sơn Đông là tàu sân bay sử dụng đường băng kiểu nhảy cầu, hạn chế khả năng mang theo máy bay tải trọng nặng. Nhưng bước ngoặt của Trung Quốc nằm ở chiếc Phúc Kiến, được trang bị hệ thống phóng điện từ có khả năng phóng máy bay tải trọng lớn tương tự tiêu chuẩn của Hoa Kỳ. Tuy nhiên, dù công nghệ phóng đã tiến bộ, nhưng Trung Quốc vẫn chưa đạt đến mức tích hợp hoàn chỉnh giữa tàu sân bay và hệ thống tác chiến không đoàn. Đây là mảng mà Hoa Kỳ có kinh nghiệm hơn 70 năm, điều mà không thể rút ngắn chỉ bằng vài năm đóng tàu mới. Đi sâu vào nhóm tàu khu trục, Trung Quốc đã khiến cả thế giới phải thay đổi cách nhìn khi Type 055 xuất hiện. Mỗi tàu Type 055 có lượng choán nước hơn 12.000 tấn, mang 112 ống phóng thẳng đứng, hệ thống radar mảng pha mạnh mẽ và thiết kế tàng hình tốt. Trên giấy tờ, đây là một trong những chiến hạm mạnh nhất châu Á. Tuy nhiên, Hoa Kỳ lại sở hữu gần 80 tàu khu trục Arleigh Burke, được trang bị hệ thống chiến đấu Aegis đã được chứng minh qua nhiều thập niên. Mặc dù số ống phóng của Arleigh Burke thấp hơn một chút, chỉ từ 96 đến 104, nhưng sự khác biệt nằm ở kinh nghiệm và khả năng tích hợp mạng lưới. Aegis có thể kết nối cùng lúc với tàu chiến, máy bay, vệ tinh và hệ thống phòng thủ trên bộ, tạo ra một lưới phòng thủ gần như liên tục trên các đại dương. Đây là điểm mà Trung Quốc vẫn đang tìm cách bắt kịp, nhưng chưa thể tái tạo hoàn toàn. Nếu xét về năng lực tên lửa, Trung Quốc nắm ưu thế trong vũ khí chống hạm tầm xa. Tên lửa chống hạm IG-18 có tầm bắn tới khoảng 540 km, tốc độ cuối hành trình cao, tạo ra mối đe dọa lớn với tàu chiến Hoa Kỳ. Trong khi đó, tên lửa chống hạm Harpoon của Hoa Kỳ chỉ có tầm bắn khoảng 280 km ở các phiên bản truyền thống. Hoa Kỳ đang phát triển LRASM có tầm bắn xa hơn 900 km, nhưng số lượng hiện triển khai vẫn còn hạn chế. Đây là ví dụ điển hình cho cuộc đua công nghệ mà Trung Quốc đang dần thu hẹp khoảng cách, thậm chí vượt lên ở một số điểm đặc thù. Tuy nhiên, cuộc chơi thay đổi hoàn toàn khi chuyển xuống lòng biển. Trung Quốc có khoảng 73 tàu ngầm, nhưng trong đó chỉ có 12 đến 14 tàu ngầm hạt nhân tấn công hiện đại. Phần còn lại là tàu ngầm diesel, phù hợp cho chiến đấu ở vùng biển gần nhưng không thể sánh với khả năng triển khai toàn cầu. Trong khi đó, Hoa Kỳ có khoảng 33 đến 35 tàu ngầm hạt nhân tấn công lớp Virginia và Los Angeles. Các tàu này có độ ồn cực thấp, trang bị sonar tầm xa, khả năng mang tên lửa Tomahawk với tầm bắn hơn 1.600 km và có thể ẩn mình nhiều tháng dưới biển mà không cần quay về cảng. Đây là lĩnh vực mà Hoa Kỳ gần như độc chiếm ưu thế và là điểm yếu lớn nhất trong chiến lược hải quân của Trung Quốc. Hệ thống tác chiến mạng lưới cũng là điểm then chốt. Hoa Kỳ sở hữu khả năng kết nối dữ liệu giữa tàu chiến, máy bay, vệ tinh và radar phòng thủ toàn cầu theo thời gian thực. Điều này giúp họ nhìn xa hơn, phản ứng nhanh hơn và tổ chức chiến đấu hiệu quả hơn. Trung Quốc cũng phát triển hệ thống tương tự nhưng chưa đạt đến mức đồng bộ và độ phủ toàn cầu. Họ cũng thiếu chuỗi căn cứ nước ngoài đủ lớn để duy trì đội hình tác chiến trên các đại dương trong thời gian dài. Đây là nhược điểm mà ngay cả một hạm đội đông đảo cũng không thể che lấp. Trên biển gần, Trung Quốc lại có ưu thế lớn nhờ hệ thống tên lửa chống hạm đặt trên đất liền như DF-21D và DF-26. Với tầm bắn lên tới 1.500 km và 3.000 km, hai loại tên lửa này được gọi là sát thủ tàu sân bay. Chúng cho phép Trung Quốc tạo ra một vùng chống tiếp cận rộng lớn ở Biển Đông và Hoa Đông, khiến các tàu sân bay của Hoa Kỳ phải thận trọng hơn khi tiến vào. Tuy nhiên, hiệu quả thực tế của các tên lửa này trong chiến tranh thật vẫn là câu hỏi chưa được trả lời, vì chưa từng có đòn đánh nào được kiểm nghiệm trong môi trường đối kháng thực sự. Một yếu tố khác mà ít người chú ý đến nhưng lại có tầm ảnh hưởng lớn, đó là kinh nghiệm tác chiến. Trong hơn 30 năm qua, Hải quân Hoa Kỳ tham gia hàng chục chiến dịch ở Trung Đông, Châu Phi, Địa Trung Hải, Thái Bình Dương và nhiều vùng biển khác. Họ liên tục luyện tập, triển khai,
điều động và phối hợp đa quốc gia. Trung Quốc thì ngược lại, gần như không có kinh nghiệm chiến đấu thực tế trên biển. Hầu hết hoạt động của họ đều xoay quanh tuần tra, gây áp lực và thể hiện sự hiện diện. Kinh nghiệm chiến đấu thực sự là điều không thể mua hoặc sản xuất được bằng tốc độ đóng tàu. Khi ghép toàn bộ yếu tố lại, bức tranh trở nên rõ ràng. Trung Quốc vượt lên nhanh nhờ đóng tàu số lượng lớn, phát triển tên lửa chống hạm, cải thiện công nghệ tàu khu trục và từng bước hiện đại hóa tàu sân bay. Nhưng Hoa Kỳ vẫn giữ ưu thế về tàu sân bay hạt nhân, tàu ngầm hạt nhân tấn công, hệ thống liên kết tác chiến, kinh nghiệm triển khai toàn cầu và khả năng duy trì chiến đấu ở ngoài khơi. Cuộc đua công nghệ giữa hai lực lượng không chỉ là so sánh tàu ai lớn hơn hay ai bắn xa hơn, mà là sự đối đầu giữa hai mô hình sức mạnh hải quân, một bên xây dựng sức mạnh để kiểm soát vùng biển gần, một bên xây dựng sức mạnh để kiểm soát toàn bộ đại dương. Khi những con số lạnh lùng và công nghệ tối tân chưa đủ để phơi bày bản chất cuộc đua giữa hai hạm đội hùng mạnh nhất thế giới, thì có một lớp sự thật sâu hơn đang chờ hé mở, lớp chiến lược, nơi mới thực sự quyết định bên nào sẽ làm chủ đại dương. Đây là tầng sâu mà sức mạnh hải quân không còn được đo bằng số lượng tàu hay công suất động cơ, mà bằng mục tiêu quốc gia, tầm nhìn dài hạn, khả năng duy trì hiện diện và mức độ ảnh hưởng vượt ra khỏi phạm vi vũ khí. Và khi đặt chiến lược của Hoa Kỳ và Trung Quốc cạnh nhau, người ta sẽ thấy hai hướng đi không chỉ khác nhau, mà gần như đối nghịch. Trong nhiều thập kỷ, Hoa Kỳ theo đuổi chiến lược kiểm soát đại dương toàn cầu. Khái niệm Blue Water Navy không phải là mỹ từ, mà là triết lý tồn tại của toàn bộ hạm đội. Hoa Kỳ có mục tiêu duy trì khả năng triển khai lực lượng nhanh, mạnh và liên tục đến bất kỳ điểm nóng nào trên thế giới. Chiến lược này không thể hoạt động nếu không có một mạng lưới căn cứ cực lớn trải dài từ Nhật Bản, Hàn Quốc, Guam, Philippines cho đến Hawaii, Úc, Bahrain và cả châu Âu. Mạng lưới này giúp họ thay quân, tiếp tế, sửa chữa và triển khai lực lượng mà không phụ thuộc vào một nguồn duy nhất. Đây chính là lợi thế chiến lược mà không quốc gia nào, kể cả Trung Quốc, có thể tái tạo trong thời điểm hiện tại. Ngược lại, chiến lược của Trung Quốc trong nhiều thập kỷ ban đầu dựa trên Near Sea Defense, tức phòng thủ biển gần. 3 vùng biển then chốt của họ là Biển Đông, Hoa Đông và Hoàng Hải. Đây là các khu vực liên quan trực tiếp đến an ninh hàng hải, tuyến dầu mỏ, thương mại và cả vấn đề chủ quyền. Khi khoảng 80% lượng dầu nhập khẩu của Trung Quốc đi qua các tuyến đường biển này, việc kiểm soát và bảo vệ chúng trở thành yêu cầu sống còn. Vì vậy, Trung Quốc tập trung xây dựng lực lượng hải quân đông đảo, tạo ra mật độ hiện diện lớn để kiểm soát vùng biển gần giống như một lớp tường thép nổi. Nhưng những năm gần đây, Trung Quốc không còn hài lòng với chiến lược biển gần. Họ bắt đầu chuyển sang khái niệm Far Sea Protection, thể hiện tham vọng trở thành một lực lượng biển xa đúng nghĩa. Việc xây dựng căn cứ hải quân tại Djibouti ở châu Phi, triển khai tàu chiến đến Vịnh Aden, tăng cường tập trận chung với Nga tại Thái Bình Dương và mở rộng hoạt động tại Ấn Độ Dương là các dấu hiệu rõ ràng. Đây là những bước đi đầu tiên cho một lực lượng hải quân có khả năng vươn xa hơn khỏi bờ biển của mình, dù quy mô này vẫn cách rất xa so với Hoa Kỳ. Một yếu tố thay đổi mạnh cán cân trên biển chính là năng lực công nghiệp đóng tàu. Trung Quốc hiện chiếm hơn 40% sản lượng đóng tàu toàn cầu, với 3 nhà máy chính, Giang Nam, Đại Liên và Huludao. Riêng Giang Nam có hơn 1.200 mét cầu tàu chỉ phục vụ đóng chiến hạm. Điều này cho phép Trung Quốc mở rộng hạm đội với tốc độ mà không quốc gia nào có thể sánh được. Trong khi đó, Hoa Kỳ đang gặp khủng hoảng đóng tàu khi chỉ có 2 nhà máy đủ khả năng đóng chiến hạm cỡ lớn. Thời gian đóng một tàu khu trục có thể kéo dài tới 5 đến 7 năm. Đây là lý do Trung Quốc có thể tăng trưởng số lượng, trong khi Hoa Kỳ chủ yếu tập trung duy trì chất lượng. Tuy nhiên, dù Trung Quốc vượt trội trong sản xuất, họ lại thiếu thứ mà Hoa Kỳ có, một mạng lưới liên minh hùng mạnh. Hoa Kỳ có đồng minh phòng thủ với Nhật Bản, Hàn Quốc, Philippines, Úc, cùng quan hệ đối tác sâu rộng với Singapore, Ấn Độ, Anh, Pháp và nhiều quốc gia khác. Điều này tạo ra một chuỗi hậu cần toàn cầu mà Trung Quốc không thể cạnh tranh. Khi Hoa Kỳ điều động một cụm tàu sân bay đến Tây Thái Bình Dương, họ có hàng loạt điểm tựa. Trung Quốc thì không. Ngoài căn cứ Djibouti, phần lớn hoạt động hải quân của họ vẫn phải dựa vào lãnh thổ trong nước. Căng thẳng chiến lược nhất giữa hai bên nằm ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, đặc biệt tại Biển Đông và eo biển Đài Loan. Trung Quốc xem Biển Đông là vùng lợi ích cốt lõi, thậm chí là lá chắn chiến lược. Họ xây dựng đảo nhân tạo, bố trí radar, sân bay, hệ thống phòng không và tên lửa chống hạm. Các tiền đồn này tạo thành mạng lưới hỗ trợ lớn cho tàu chiến và máy bay khi xảy ra xung đột. Hoa Kỳ xem điều này là sự đe dọa trực tiếp đối với tự do hàng hải và cán cân quyền lực trong khu vực. Vì vậy, tàu chiến Hoa Kỳ liên tục thực hiện các chuyến tuần tra, thách thức yêu sách của Trung Quốc. Mỗi lần đối đầu như vậy đều mang theo rủi ro va chạm, leo thang hoặc hiểu nhầm chiến thuật. Nếu xung đột nổ ra, Trung Quốc có lợi thế sân nhà. Họ được hỗ trợ bởi hệ thống radar trên đất liền. Các tổ hợp tên lửa chống hạm DF-21D với tầm bắn khoảng 1.500 km và DF-26 với tầm bắn khoảng 3.000 km, được mệnh danh là sát thủ tàu sân bay. Những yếu tố này khiến việc đưa tàu sân bay Hoa Kỳ tiến sâu vào khu vực trở thành một quyết định đầy rủi ro. Nhưng ưu thế này chỉ hiệu quả trong vùng biển gần. Khi chiến sự kéo dài hoặc lan rộng, Trung Quốc sẽ đối mặt với hạn chế lớn về hậu cần và khả năng duy trì chiến đấu. Hoa Kỳ lại có điểm mạnh ngược lại. Dù triển khai xa nhưng họ có khả năng duy trì chiến dịch dài hạn nhờ mạng lưới căn cứ và hệ thống tiếp vận toàn cầu.
Họ có kinh nghiệm thực chiến liên tục trong 30 năm qua, phối hợp đa binh chủng, sử dụng thông tin tình báo từ nhiều nguồn và điều động tàu ngầm hạt nhân tấn công đến những vị trí khó lường. Điểm mạnh của Hoa Kỳ không nằm ở cú đánh đầu tiên, mà ở khả năng đánh liên tục. Nhìn tổng thể, chiến lược của hai bên là hai con đường trái ngược. Trung Quốc muốn kiểm soát vùng biển gần bằng số lượng lớn và vị trí địa lý. Hoa Kỳ muốn kiểm soát đại dương bằng công nghệ, kinh nghiệm và liên minh. Cuộc đối đầu này không chỉ là màn so kè của hai hạm đội, mà là sự cạnh tranh của hai tầm nhìn về trật tự thế giới trong tương lai. Khi nhìn toàn cảnh cuộc chạy đua giữa Hải quân Hoa Kỳ và Hải quân Trung Quốc, người ta dễ bị cuốn vào những con số khổng lồ. Hơn 1.000 tàu chiến của Trung Quốc so với 471 tàu của Hoa Kỳ. 11 tàu sân bay hạt nhân của Hoa Kỳ so với 3 tàu sân bay của Trung Quốc. Hay tổng lượng choán nước vượt trội hơn 4.168.000 tấn của Hoa Kỳ so với khoảng 2.857.000 tấn của Trung Quốc. Nhưng đằng sau những con số ấy là hai tư duy hoàn toàn khác nhau về vị thế, mục tiêu và cách sử dụng sức mạnh trên biển. Trung Quốc đang theo đuổi chiến lược mở rộng quy mô, xây dựng hạm đội lớn với tốc độ chóng mặt để kiểm soát vùng biển gần và tạo ra vùng chống tiếp cận rộng lớn. Hoa Kỳ lại tập trung vào chất lượng, công nghệ và khả năng triển khai sức mạnh trên phạm vi toàn cầu. Hai mô hình khác nhau nhưng đều đang lao tới một điểm giao nhau đầy nguy cơ, Biển Đông Á, nơi mọi lợi ích của hai siêu cường bị buộc phải đối mặt trực diện. Trung Quốc có lợi thế sân nhà, có hệ thống tên lửa chống hạm tầm xa, có mật độ tàu chiến và tàu hải cảnh đông đảo. Nhưng họ lại thiếu mạng lưới liên minh, thiếu căn cứ hậu cần ở nước ngoài và thiếu kinh nghiệm triển khai quân sự quy mô lớn trên các đại dương. Hoa Kỳ có mạng lưới đồng minh rộng lớn, có kinh nghiệm chiến đấu thực tế dày dặn và có khả năng duy trì lực lượng liên tục trong thời gian dài tại bất kỳ vùng biển nào. Nhưng họ lại gặp khó khăn trong việc mở rộng quy mô hạm đội và đối mặt với áp lực từ tốc độ tăng trưởng của Trung Quốc. Chính sự khác biệt này làm cho cuộc đối đầu trên biển không đơn thuần là phép so sánh xem ai mạnh hơn, mà là câu hỏi ai có khả năng duy trì chiến lược của mình lâu hơn và hiệu quả hơn. Cán cân quyền lực chưa nghiêng hẳn về phía nào. Trung Quốc đang tiến rất nhanh, nhưng Hoa Kỳ vẫn giữ nhiều lợi thế cốt lõi. Cuộc chạy đua này sẽ không kết thúc trong vài năm, mà sẽ kéo dài hàng thập kỷ. Mỗi tàu chiến mới được hạ thủy, mỗi căn cứ mới được xây dựng, mỗi cuộc tập trận mới được tiến hành đều góp thêm một mảnh ghép vào bức tranh chiến lược toàn cầu. Thế giới không chỉ dõi theo xem ai sở hữu nhiều tàu hơn, mà đang quan sát xem ai có thể định hình luật chơi trên đại dương. Và nếu bạn muốn tiếp tục cập nhật những phân tích quân sự sắc bén nhất, những góc nhìn sâu hơn về các cuộc chạy đua vũ trang và những biến động chiến lược toàn cầu, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ Sơ Quân Giới ngay hôm nay. Mỗi like và mỗi lượt đăng ký của bạn là động lực để chúng tôi tiếp tục mang đến những góc nhìn rõ ràng, đầy đủ và trung thực nhất về thế giới quân sự đầy biến động.